Hello mọi người, mình là Chloe đây. Hôm nay hãy cùng mình nhìn lại hành trình 19 tiếng bay và 365 ngày đầu tiên của mình tại Úc nhé. Đã 4 năm rồi kể từ khi mình rời khỏi Việt Nam và đặt chân tới Úc. Đối với mình, năm đầu tiên là năm đáng nhớ nhất. Mình muốn dùng chiếc video này để chia sẻ những kỷ niệm cũng như những gì mình đã học được trong năm đầu tiên tại Úc. Alrighty, so where should I begin with this journey? Tất cả mọi chuyện bắt đầu từ lúc mình mới sinh ra. Ủa khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. không có xa tới vậy đâu, nhưng mà chính xác là lúc mình mới vào lớp 1 cơ. Ba mẹ mình đã có ý định cho mình sau này lớn sẽ đi du học. Đó là lý do tại sao mình đã và đang được tiếp xúc với tiếng Anh từ rất nhỏ. Sau 3 tháng nghiêm túc và miệt mài ôn thi thì 7 giờ sáng ngày 17 tháng 11 2017 mình đã nhận được kết quả IELTS. Cũng là lúc mình nhận thức được mình sẽ có thể đi học được rồi. Mình nghĩ là mình sẽ không bao giờ quên được ngày mình chuẩn bị bay tới Úc. Ba mẹ đã tổ chức cho mình một bữa tiệc chia tay cùng với người thân, bạn bè và gia đình. Lúc vừa mới ra sân bay thì trong mình rất nhiều cảm xúc, vui có mà buồn cũng có. Mặc dù là sắp xa mọi người rồi nhưng mấy bạn mình nhí nhố thế này đây nên tâm trạng mình cũng khá là tốt. Hai đứa bạn trong hình đã dúi vào tay mình một chiếc túi trước khi mình tạm biệt mọi người để qua hải quan. Bảo là chừng nào tới Úc rồi hẳn mở nha. Được mấy đứa bạn dễ thương ghê luôn. Mẹ mình rất ít khi khóc nhưng mình nhớ rất rõ gương mặt mẹ lúc mình chào mọi người để đi vào cổng. Còn gương mặt ba mình thì lo lắng cho con gái rượu sắp phải đi xa. Thật lạ là hôm đó mình không mít ướt như bình thường. Chắc mình nghĩ nếu mình khóc ngay lúc đó có khi mình sẽ khó có thể đi qua cổng hải quan mất. Chuyến bay của mình là vào 2 giờ sáng và sau 12 tiếng mình đã tới được sân bay của Melbourne. Mình nhớ mình đã phải quá cảnh từ 4 đến 5 tiếng ở sân bay Melbourne, sau đó mới có thể đi đến chuyến tiếp theo. Đó là từ Melbourne đến Adelaide. Trong khoảng thời gian đầu, mình đã được các bác trong gia đình dẫn đi ăn các món ngon. Mấy bạn biết sao, mỗi lần mà mình nhớ Việt Nam á, thì mình sẽ ăn đồ Việt cho đỡ nhớ. Mấy bác có nấu hủ tiếu nè, bạn mình cũng làm bún đậu nữa. Mình nhớ cái hồi mới qua mình ăn bánh mì mình muốn khóc luôn á mọi người. Để cho quen với Adelaide hơn thì anh mình cũng đã dẫn mình lên City chơi. Nói chứ lúc mình mới tới Adelaide mình bị sang chấn tâm lý với mọi người, tại vì thật sự rất là khác xa so với Sài Gòn luôn. Hồi ở Sài Gòn thì kiểu hay hoạt động về đêm ha, chứ ở đây thì mọi thứ đều đóng vào lúc tầm 6-7 giờ tối. Chỉ có thứ 6 là chỉ mở đến 9 giờ thôi. Và đây là lễ khai giảng của trường mình đây mọi người ơi. Mình chưa bao giờ giữ cái lễ khai giảng nào mà nó sang như này luôn mọi người. Mình thấy đồ ăn còn có cả gỏi cuốn nữa cơ. Kiểu ai cũng ăn mặc lồng lộn và sửa soạn xinh đẹp để đi dự tiệc luôn. Kiểu mình mới qua nữa nên cảm thấy khá là choáng ngợp luôn. Một trải nghiệm khá là thú vị và hay ho. Trường mình học là ICHM, viết tắt là International College of Hotel Management. Chương trình học của ICHM sẽ bao gồm 5 tháng học trên trường, vừa lý thuyết và thực hành tùy theo từng môn. Sau đó sẽ là 6 tháng để thực tập ở một khách sạn tự chọn. Bên trường sẽ hỗ trợ việc kết nối phỏng vấn khách sạn mình đã chọn, nhưng được tuyển hay không là hoàn toàn do năng lực của bản thân. Mình đã có cơ hội thử sức học làm bartender và cả barista nữa. Mỗi lĩnh vực đều có sự thú vị và đặc biệt riêng. Và nói thiệt là mình rất thích cả hai. Mình đã được học về các loại rượu, được sắp xếp để có một buổi thử rượu khá là fancy và học cách match rượu với món ăn. Ngoài ra mình còn được học về cocktail và được trải nghiệm làm cocktail cùng các bạn trong lớp. Song song với bartender sẽ là barista. Mình cũng không có hảo uống cà phê lắm mọi người, nhưng là bạc xỉu thì được nha. Nhưng mình rất thích làm cà phê luôn, nên có thể nói mình rất thích các tiết học barista này. Sau khi học mình mới thấy chỉ là cà phê thôi, nhưng thật là đa dạng cách làm, nào là flat white, cappuccino, latte, long black hay là short black nữa. Ngoài ra học bếp cũng là một trong những môn mình thấy khá là thử thách nhưng cũng thú vị không kém. Đối với một đứa không đảm đang như mình, môn bếp đối với mình là một sự thử thách không hề nhỏ luôn á mọi người. Mỗi tuần một món và mỗi nhóm 2 người trong vòng 3 tiếng đã thực hiện xong các yêu cầu do bếp trưởng đề ra. Bếp trưởng ở đây chính là thầy của mình đó mọi người. Nhờ đó mà mình đã có thể luyện cách quản lý thời gian tốt hơn và học được khá những món mới để về nhà áp dụng. Với tất cả kiến thức đã được học trong lớp trong khóa học 5 tháng này, trường mình đã yêu cầu mỗi học sinh sẽ phải thực tập ở trung tâm hội nghị Adelaide. Đó chính là nơi mà lễ khai giảng cũng như là lễ tốt nghiệp của mình đã được tổ chức. Ngoài ra trong trường mình có một nhà hàng fine dining tên là Tiros, hầu hết là sẽ do học sinh trường phục vụ để lấy kinh nghiệm. Mình đã được học cách set up và phục vụ kiểu fine dining. Sau khi thực tập liên quan đến F&B thì mình cũng đã được yêu cầu thực tập về housekeeping, nhưng lần này mình thực tập ở khách sạn Crown Plaza. Mình phải nắm rõ các bước và quy trình dọn phòng để hoàn thành bài thi trong vòng 40 đến 45 phút. Đó là những gì mà đã học được trên trường chỉ vỏn vẹn trong vòng 5 tháng. Sau khi hoàn thành 5 tháng học tại trường, tiếp theo đó là phỏng vấn cho khách sạn mình sẽ thực tập. Mình đã trúng tuyển và chuẩn bị lên đường đến đảo Tasmania cho 6 tháng thực tập của mình. Sau khi đáp xuống thành phố Hobart, mình đã được tài trợ một đêm ở khách sạn Ibis. Ngày hôm sau, mình đã có buổi orientation tại trụ sở chính của ICT. Sáng ngày 12 tháng 7, mình đã lên xe cùng các bạn làm chung để tới Strahan. Mình nhớ cũng khá là xa luôn, tầm 5-6 tiếng đi đường đèo mọi người. Sau khi đến Strahan, mình lại được may mắn tài trợ thêm một đêm ở khách sạn Strahan, một bữa ăn sáng buffet và một bữa tối miễn phí tại các nhà hàng mình
mình sẽ làm trong thời gian sắp tới. Đây cũng chính là cơ hội để mình trải nghiệm như một khách hàng. Sau này sẽ có thể giới thiệu những trải nghiệm tốt nhất đến với những vị khách du lịch khi họ đến đây. Strahan Village là nơi mình sẽ thực tập. Đó là một ngôi làng biệt lập dành cho khách du lịch trên đảo Tasmania. Phần đông khách du lịch sẽ là cặp đôi, gia đình và những người lớn tuổi. Mọi người có tin là mình đã làm 4 job ở đây không? Đó cũng là lý do tại sao mình đã để dành được cũng khá tiền. Chỗ đầu tiên mình làm đó là View 42. Đây là nhà hàng buffet có view siêu đẹp luôn để nhìn ra toàn cảnh Strahan. Hoàng hôn ở đây cũng đỉnh lắm mọi người ơi. Ngoài ra lâu lâu sẽ có buffet theo event như này. Đây là buffet theo chủ đề Mexican, cũng là ca đầu tiên mình làm tại đây luôn. Chỗ thứ hai sẽ là Hammer's Bar and Bistro. Đây là một nhà hàng a la carte chuyên phục vụ các món Âu như là cá hồi hay beef steak. Làm ở đây đã khiến mình nhanh nhẹn và linh hoạt hơn rất là nhiều. Mỗi ngày sẽ được phân công nhiệm vụ như là order hay là chạy bàn, đón khách hoặc là bartender nữa. Chỗ tiếp theo mình làm việc đó là một tiệm bánh tên là Benjo's. Chuyên phục vụ các loại bánh ngọt, bánh mặn cũng như là bánh mì tươi. Khi mình làm ở đây thì ca làm khá là sớm, tầm 5:30 sáng là bắt đầu rồi. Mỗi lần bắt đầu ca mình luôn ngửi thấy mùi những mẻ bánh mì đang được nướng, phải nói là thơm lừng nguyên con đường luôn. Mình đã cải thiện đáng kể khả năng làm cà phê sau khi làm ở Benjo 6 tháng. Vì mình nhớ có những ngày đông khách thì mình cũng phải làm chắc hơn 100 ly cà phê á mọi người. Mệt nhưng mà vui, học được rất là nhiều luôn. Song song với những việc làm trên, mình cũng có làm vài ca housekeeping của khách sạn Strahan nữa. Work hard thì cũng phải play hard phải không mọi người? Trong khoảng thời gian ở đây, ngoài bỏ sức đi làm ra thì mình cũng bỏ sức chơi nữa. Và đây là 6 tháng thực tập ở Tasmania của mình. Loving me was all you tried when you were around. I've been told too many times now. Yeah, loving me was all you tried when you were around. I've been told too many times now. But somewhere I go and hide, looking for a new start. Yeah, somewhere I go and hide, looking for a new start, for a new start. Looking for a new, looking for a new, looking for a new, looking for a new. Don't wanna be trapped, don't wanna be down, don't wanna be stuck in this town. Don't wanna be trapped, don't wanna be down, looking for a new start. I have told you many times now. Yeah, can't you see that I just need to be by myself? I have told you many times now. But somewhere I go and hide, looking for a new start. Yeah, somewhere I go and hide, looking for a new start, for a new start. Trapped, don't wanna be down, don't wanna be stuck in this town. Don't wanna be trapped, don't wanna be down, looking for a new start. Looking for a new start. Don't wanna be trapped, don't wanna be down, looking for a new start. Yeah, somewhere I'll go running and hide, looking for a new start.